Chào mọi người, mình là Tiến, rất vui được gặp lại mọi người trong channel của mình. Thì trong video này mình sẽ nói về ánh sáng trong kiến trúc. Mình sẽ đặt tên cái video này là ánh sáng và các lưu ý khi thiết kế chiếu sáng trong kiến trúc. Thì trong video này mình sẽ nói sơ lược những cái kiến thức cơ bản của ánh sáng trong kiến trúc thôi. Thành ra là video này sẽ phù hợp với khá là nhiều đối tượng khác nhau, kể cả là sinh viên kiến trúc hay là người thiết kế kiến trúc hay là một người bình thường cũng có thể xem nó. Chúng ta đến với những cái định nghĩa cơ bản của ánh sáng. Vậy ánh sáng là gì? Ánh sáng là chữ phổ thông dùng để chỉ các bức xạ điện từ có bước sóng nằm trong khu vực quang phổ, là khu vực mà mình có thể nhìn thấy được bằng mắt thường, tức là khoảng 380 nanomet đến 760 nanomet, và còn được gọi là vùng khả kiến. Giống như là mọi bức xạ điện từ, ánh sáng có thể được mô tả như là một đợt sóng hạt chuyển động gọi là proton. Ánh sáng có tốc độ rất là nhanh. Điều này dễ hiểu là khi trời mưa, ta có thể thấy được chớp trước rồi mới nghe được tiếng sấm. Và chúng ta hãy lưu ý một số cái hiện tượng quang học của ánh sáng, như là phản xạ, khúc xạ, tán xạ, nhiễu xạ, giao thoa, thấu kính hấp dẫn và hiệu ứng quang điện. Các hiện tượng quang học này sẽ ảnh hưởng đến việc thiết kế chiếu sáng của chúng ta. Chúng ta đến với nguồn sáng. Nguồn sáng có hai loại là nguồn sáng tự nhiên và nguồn sáng nhân tạo. Nguồn sáng tự nhiên được phát ra từ những thực thể phát sáng trong tự nhiên như là mặt trời, trăng, sao, mà chủ yếu là nguồn sáng từ mặt trời. Chúng ta không có thể điều khiển được cái nguồn sáng tự nhiên, nhưng chúng ta có thể thay đổi điều tiết ánh sáng từ thiên nhiên bằng cách là chọn thời điểm, chọn không gian, hay là chúng ta sẽ sử dụng những công cụ để chỉnh sửa tính chất hay là cường độ ánh sáng chiếu tới nơi cần chiếu sáng. Còn về nguồn sáng nhân tạo là các loại đèn do con người tạo ra, từ các vật thô sơ như là những cái cây nến, những cái ngọn lửa như là đuốc, đèn dầu, cho tới những loại đèn hiện đại. Với nguồn ánh sáng nhân tạo thì ta có thể chủ động bố trí được cái nguồn sáng hoặc là điều chỉnh được cái cường độ sáng. Tiếp theo chúng ta đến với ánh sáng. Ánh sáng có hai dạng ánh sáng là ánh sáng trực tiếp và ánh sáng gián tiếp. Thì ánh sáng trực tiếp là ánh sáng đi thẳng từ nguồn sáng đến chủ thể cần chiếu sáng. Thì đối với cái ánh sáng trực tiếp này thì nó thường có cường độ mạnh, tạo nên bóng đổ rõ rệt. Ánh sáng gián tiếp hay còn gọi là ánh sáng phân tán là ánh sáng được khuếch tán qua một môi trường như là một đám mây, một tấm rèm. Một loại khác của ánh sáng gián tiếp là ánh sáng phản chiếu, là loại ánh sáng được chiếu sáng từ bề mặt rồi phản chiếu đến chủ thể. Đối với sự phản chiếu bề mặt này thì có thể xảy ra nhiều lần trên các bề mặt khác nhau. Ánh sáng gián tiếp thường thì có cảm giác đều và dịu và thường tạo ra những bóng đổ bị nhòe. Tiếp đến chúng ta tìm hiểu các loại chiếu sáng trong kiến trúc. Theo mình, chiếu sáng trong kiến trúc gồm có 3 loại. Thứ nhất là chiếu sáng chung, thứ hai là chiếu sáng nhiệm vụ, và cuối cùng là chiếu sáng điểm. Chiếu sáng chung là dạng chiếu sáng đều khắp, đảm bảo cho các sinh hoạt và giao thông. Trong chiếu sáng chung có thể sử dụng các ánh sáng trực tiếp hay là gián tiếp, nhưng chúng ta cần bố trí đủ, đều và cường độ sáng vừa phải. Và dạng chiếu sáng này sẽ giúp chúng ta thiết lập tâm trạng cho không gian. Tiếp đến là chiếu sáng nhiệm vụ, hay còn gọi là chiếu sáng cục bộ. Dạng chiếu sáng này nhằm phục vụ cho các không gian làm việc hay sinh hoạt đặc thù. Chiếu sáng nhiệm vụ rất là quan trọng bởi nó ảnh hưởng trực tiếp đến hiệu quả công việc và sức khỏe, tâm lý của người sử dụng. Ví dụ như là chiếu sáng cho khu vực bếp ăn, chiếu sáng bàn ăn hoặc là bàn làm việc. Chúng ta cần phải có một cái cường độ sáng và cái màu sắc của ánh sáng hợp lý để làm việc thoải mái. Và việc chiếu sáng nhiệm vụ này cần tính toán kỹ lưỡng về cường độ sáng, màu sắc và đặc thù ánh sáng để lựa chọn đèn phù hợp. Chiếu sáng điểm hay còn gọi là chiếu sáng trang trí, chúng nhằm mục đích để tăng cái giá trị thẩm mỹ của không gian, nội thất, hoặc là dùng để nhấn mạnh và gây sự chú ý. Chiếu sáng trang trí có thể đặc tả, làm nổi bật hình khối, chi tiết nội thất như là trần, tường, tranh, ảnh, phù điêu hoặc là tượng, nhưng cũng có thể chỉ tạo nên những mảng sáng, quần sáng thuần túy, kết hợp với bóng đổ để tạo ra hiệu ứng thị giác. Chiếu sáng trang trí thường được sử dụng ánh sáng vàng và có thể dùng cả ánh sáng trực tiếp hoặc là ánh sáng gián tiếp. Phần này sẽ giúp chúng ta nhận biết được các loại chiếu sáng trong một không gian. Thường có khoảng 2 đến 3 lớp chiếu sáng. Đầu tiên là lớp chiếu sáng chung. Lớp ánh sáng này sẽ giúp chúng ta tạo ra được cái bối cảnh cảm xúc cho cái không gian. Lớp thứ hai là chiếu sáng nhiệm vụ. Lớp ánh sáng này sẽ phục vụ riêng cho từng công việc riêng biệt. Và cuối cùng là chiếu sáng điểm. Lớp này sẽ giúp chúng ta nhấn nhá và gây được sự chú ý vào những cái vật thể hoặc là những cái vùng mà mình cần nhấn mạnh.
Khi mà mình đã chia được ánh sáng của mình thành 3 lớp như vậy rồi thì mình có thể chia được cái nhiệm vụ chiếu sáng cho mỗi cái khu vực trong một không gian. Thì chính cái việc chia layer này sẽ giúp mình thỏa sức sáng tạo và nó giúp chúng ta phân chia được cái nhiệm vụ chiếu sáng dễ dàng hơn. Nhờ vậy, việc thiết kế chiếu sáng sẽ đơn giản và hiệu quả hơn. Tiếp đến chúng ta tìm hiểu về nhiệt độ màu. Nhiệt độ màu là thước đo màu sắc của ánh sáng, hay là một cách để mô tả sự xuất hiện của ánh sáng. Nó được đo bằng độ Kelvin, được biểu thị bằng chữ K hoặc là chữ Kelvin, và có thang điểm từ 1.000 đến 10.000 độ K. Chúng ta có thể hiểu đơn giản là đối với môi trường tự nhiên thì ánh sáng từ 2.000 đến 3.000 độ K thì tương xứng với ánh sáng vào buổi bình minh hoặc hoàng hôn. Loại ánh sáng này còn gọi là ánh sáng ấm và thường có màu cam hoặc là màu vàng. Từ 3.500 đến 4.500 độ K thì tương ứng với buổi sáng hoặc là buổi chiều. Loại ánh sáng này gọi là ánh sáng nguội. Còn đối với ánh sáng có nhiệt độ màu từ 5.500 đến 6.500 độ K thì nó tương ứng với buổi trưa. Vậy chúng ta có thể hiểu được là chỉ số càng cao thì ánh sáng càng xanh và chỉ số càng thấp thì ánh sáng càng vàng. Ánh sáng ấm sẽ làm cho chúng ta cảm thấy được cái môi trường dễ chịu và thư giãn hơn, trong khi ánh sáng trắng mát hơn thì làm cho môi trường trở nên kích thích hơn. Những cảm giác này là do cái đồng hồ sinh học của chúng ta. Nếu bạn chưa biết, đồng hồ sinh học của chúng ta nằm trong một bộ phận của não bộ được gọi là vùng dưới đồi, được liên kết với các tế bào cảm quan nằm trên khắp cơ thể, chẳng hạn như là võng mạc. Những thụ thể này sẽ chịu trách nhiệm với ánh sáng của môi trường mà chúng ta hấp thụ mỗi ngày. Vì vậy, ánh sáng sẽ ảnh hưởng đến nhịp điệu của cơ thể con người và ảnh hưởng đến giấc ngủ, tâm trạng, sự tỉnh táo, tiêu hóa, kiểm soát nhiệt độ và thậm chí là thay thế mới tế bào. Người ta cũng tin rằng ánh sáng xanh làm giảm mức độ hormone melatonin liên quan đến giấc ngủ, khiến chúng ta cảm thấy tỉnh táo hơn. Vì vậy, máy tính và màn hình điện thoại phát ra rất là nhiều ánh sáng xanh. Việc sử dụng điện thoại hay máy tính trước khi ngủ có thể khiến giấc ngủ của chúng ta bớt buồn ngủ hơn rất là nhiều. Nhưng mà khi chúng ta sử dụng được một cách thông minh, ánh sáng xanh có thể là một ánh sáng lý tưởng, tạo ra được một không gian mà tâm trí cần phải làm việc hết tốc lực, chẳng hạn như là phòng họp, bếp công nghiệp và thậm chí là cả nhà máy và những nơi cần tập trung cao độ. Và chính cái ánh sáng xanh này sẽ tạo cho con người một cái cảm giác là mình đang ở trong cái thời gian vào ban ngày và mình cần làm việc để mà kiếm ăn để sinh sống theo cái đồng hồ sinh học. Đối với tông màu vàng thì tương ứng với hoàng hôn và bình minh, thời điểm cơ thể thường thoải mái hơn. Điều này có thể hiểu rằng là trước đây con người mình không có tiếp xúc với ánh sáng cường độ cao và ban đêm, mà chỉ có ánh sáng của mặt trăng và ánh lửa. Ánh sáng yếu, gián tiếp và ấm có xu hướng làm cho môi trường yên tĩnh hơn và làm cho con người thư thái hơn. Nhưng nó có thể có ích với một cái nhà hàng, một không gian ăn, hoặc là một khu vực nghỉ ngơi, hoặc là một phòng ngủ. Do đó chúng ta nên tận dụng các ánh sáng tự nhiên thay vì là ánh sáng nhân tạo. Và nếu là sử dụng ánh sáng nhân tạo thì chúng ta hãy tạo ra một cái môi trường ánh sáng có màu sắc phù hợp với cái thời điểm hoặc là thời gian hoặc là công việc mà mình làm. Ví dụ như là trong phòng họp, những nơi mà cần cái sự tập trung cao thì nên để ánh sáng là ánh sáng trắng. Còn đối với những không gian mà liên quan tới việc ăn uống hoặc nghỉ ngơi thì nên là để ánh sáng màu vàng. Cái màu sắc này sẽ phù hợp với cái đồng hồ sinh học của con người. Và đặc biệt trước khi đi ngủ chúng ta không nên sử dụng điện thoại hoặc là máy tính, hoặc nếu mà có sử dụng thì chúng ta hãy nên bật cái chế độ lọc ánh sáng xanh lên để cái nguồn sáng của những cái điện thoại hoặc là màn hình máy tính nó không ảnh hưởng đến cái giấc ngủ ngon của mình. Vậy thì mình làm sao để tạo ra được một cái môi trường ánh sáng đẹp? Thì bạn hãy nhớ rằng cái vẻ đẹp của khu rừng xuất phát từ sự tương phản của ánh sáng và bóng tối. Chính cái sự tương phản mới mang lại được cảm xúc đầy mê hoặc của khu rừng. Thành ra trong không gian kiến trúc của mình cũng vậy, chúng ta cần phải tạo ra được cái sự tương phản giữa bóng tối và ánh sáng. Tiếp đến là một số cái lưu ý khi thiết kế chiếu sáng mà mình khuyên các bạn nên dùng. Đầu tiên, việc quan trọng nhất đó là tạo bối cảnh. Hãy sử dụng 3 phương thức chiếu sáng và phân vùng bố trí chiếu sáng đèn cho hợp lý. Sử dụng hài hòa hai loại ánh sáng là ánh sáng trực tiếp và ánh sáng gián tiếp. Tiếp theo là chọn màu sắc ánh sáng hợp lý với không gian nhằm tạo ra cảm giác thoải mái. Và nhớ là phù hợp với đồng hồ sinh học. Trong khi bố trí đèn thì tránh các hiện tượng quang học không mong muốn, cụ thể là phản xạ, khúc xạ, tán xạ, nhiễu xạ và giao thoa. Chúng ta nên tận dụng các ánh sáng tự nhiên thay vì là ánh sáng nhân tạo. Cuối cùng là chọn cường độ đèn, số lượng đèn phù hợp với nhu cầu sử dụng. Vậy là cái video của mình đã kết thúc.
Thì mình mong rằng sau cái video này thì các bạn có thể nắm được một số cái kiến thức và cũng như những cái lưu ý khi mà thiết kế chiếu sáng trong kiến trúc, hoặc là đơn giản hơn là chọn được cái nguồn đèn phù hợp với cái không gian mà bạn đang muốn thay đổi. Và nếu các bạn thấy cái video này hay thì hãy nhớ like, share và đăng ký kênh của mình nhé. Tạm biệt.